សួស្តីអរគុណសូមស្វាគមន៍ខ្ញុំសុកកញ្ញាវីដេអូថ្ងៃនេះគឺនិយាយអំពីភាហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter មានប៉ះពាល់អ្វីដល់អ្នកវិនិយោគសូមកុំភ្លេចទស្សនាវីដេអូនេះដល់ចប់ជាព័ត៌មានថ្មីថ្មីតកតងតនឹងការចង់ទិញក្រុមហ៊ុន Twitter ទាំងមូលរបស់មហាសេដ្ឋី Elon Musk ក្នុងតម្លៃ 43,000 លានដុល្លារបានធ្វើឲ្យទីផ្សារភាហ៊ុនជាពិសេសភាហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter ហ្នឹងបានកើនឡើងបន្តិចចាក្នុងតម្លៃបិទទីផ្សារនៅថ្ងៃទី14ខែមេសាឆ្នាំ2022នេះតម្លៃភាហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter គឺមាន $45.8 ដោយអក្សរសញ្ញានៅក្នុងការលក់ដូរភាហ៊ុនគឺមាន TWTR អញ្ចឹងយើងសួរថាតើមានអ្នកណាខ្លះបានចាប់ផ្ដើមទិញបានភាហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter បន្ថែមទៀតជាក្នុងនោះមានក្រុមហ៊ុនធំធំជាច្រើនមានដូចជា Renaissance Technology បានទិញបានភាហ៊ុនក្រុមហ៊ុន Twitter បន្ថែមទៀតដែលក្នុងនោះបានកាន់កាប់ហើយជាស្រេចនៅចំនួន 55.55% បងប្អូនដែលមានការកើនឡើងក្នុងការទិញបន្ថែមទៀតមាន 2,650% ក្នុងតម្លៃនៃការកាន់កាប់ភាហ៊ុន Twitter ហ្នឹងគឺមាន1លានគឺមាន190លានដុល្លារនេះ Renaissance Technology ចំណែកស្ថាប័នមួយទៀតគឺស្ថាប័ន Barclays បានទិញបន្ថែមទៀតនៅ149លានដោយបានកើនឡើង 112% ចាបច្ចុប្បន្ន Barclays បានកាន់កាប់ភាគហ៊ុន6លានភាគហ៊ុនជាងចំណែកអ្នកស្រី Cathie Wood វិញគាត់បានទិញបន្ថែមទៀតដូចគ្នាបងប្អូនសរុបគឺគាត់មាន 2.15% នៅក្នុង portfolio របស់គាត់ហ្នឹងហើយភាគហ៊ុនដែលគាត់មានគិតជាភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter ហ្នឹងគឺមាន17លានភាគហ៊ុនតម្លៃលុយដែលគាត់កម្មកាត់លើភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter មាន745លានដុល្លារចឹងយើងសួរថាតើមានស្ថាប័នធំធំណាខ្លះដែលកំពុងទៅកាន់កាប់បានភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter ស្ថាប័នធំធំទាំងនោះមានដូចជាខ្ញុំជម្រាបជូនគឺក្រុមហ៊ុន Vanguard ដែលកាន់កាប់ភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter មានរហូតដល់70លានភាគហ៊ុនចំណែក Morgan Stanley កាន់កាប់ភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter មាន70លានភាគហ៊ុនដូចគ្នាប៉ុន្តែ Vanguard គឺជាក្រុមហ៊ុនដែលកាន់កាប់ Twitter បានភាគហ៊ុនហ្នឹងច្រើនជាងគេបន្តមកទៀតលេខ3គឺបានទៅលើស្ថាប័ន BlackRock ដែលកាន់កាប់បានភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter មាន 51.8 លានភាគហ៊ុនហើយលេខ4គឺបានទៅលើ State Street ដែលកាន់កាប់បានភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter ហ្នឹងមាន 36.3 លានភាគហ៊ុនហើយយើងលេខ5ហ្នឹងគឺបានទៅលើ Aristotle ដែលមានកាន់កាប់បានភាគហ៊ុន Twitter មាន 20.1 លានភាគហ៊ុនបន្តមកទៀតគឺ Fidelity នេះលេខ6 Fidelity មានកាន់កាប់បានភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter 17.6 លានភាគហ៊ុនហើយលេខ7គឺអ្នកស្រី Cathie Wood មានកាន់កាប់ភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter ហ្នឹង 17.2 លានភាគហ៊ុននេះគឺក្រុមហ៊ុនធំធំដែលមានចុះបញ្ជីជាមួយនឹង SEC ដើម្បីកាន់កាប់ភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter ចាំបងប្អូនអាចទស្សនានៅព័ត៌មានដែលខ្ញុំដកស្រង់ចេញពី Fox Business ទាក់ទងទៅនឹងការប្រទាញប្រទុំគ្នាក្នុងការចង់គ្រប់គ្រងទៅលើក្រុមហ៊ុន Twitter នឹងតែម្ដងចាសូមតាមដានស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាពី Fox Business ចានេះគឺជាព័ត៌មានដែលទាក់ទងទៅនឹងការប្រទាញប្រទុំគ្នារវាងអ្នកកាន់កាប់បានភាគហ៊ុនរបស់ក្រុមហ៊ុន Twitter ជាមួយនឹងលោក Elon Musk ហើយនឹងជាមួយនឹងអ្នកដែលចង់មកជួយសង្គ្រោះ Twitter នឹងគឺមាន Thomas Bravo អញ្ចឹង Thomas Bravo នឹងជាអ្នកណាចា Thomas Bravo គឺជាស្ថាប័នវិនិយោគដ៏ធំដែលមានបង្កើតឡើងតាំងពីឆ្នាំ1980មកម្ល៉េះហើយស្ថាប័ននេះមានទីតាំងនៅ Illinois ក្រុង Chicago នេះ headquarter របស់គេបងប្អូនហើយស្ថាប័ននេះមានបុគ្គលិក110នាក់ផ្ទាល់ហើយនិង45,000នាក់មិនផ្ទាល់មានន័យថាធ្វើការនៅគ្រប់ទីកន្លែង110នាក់គឺធ្វើការនៅ headquarter
Thomas Bravo ban phơi cá bên này dốc cho mồi nâng software mồi chấm nướng hay đầm lấy nâng con ông cá tinh nâng miền lầu tao đó bảy sáu trăm con liền ở là ai cầm hôn con ông cá phật software nâng miền là hồ tao đó sai sập cầm hôn con ông nấu cá tinh mồi chấm nướng cứ miền chợ đầm lấy lứ pí mà phơi con liền ở là được chưa nè con ông cá đặt cầm rốn đầm bay tinh cầm hôn Twitter nâng to tăng chấm mồi nâng lục mà hàng thời Alan Musk ai thua bán vì pro cầm hôn Thomas Bravo miền lui khôn ông ca tinh chia thả với ca thông đi bàn vì pro ca vì này vô cư màu vì cực còn lãnh châm rãnh cho khôn ông ca cực cơn rồi bỏ Thomas Bravo nâng. Hãy xưa thà mùa hai đồ vết bàn chia lục Alan Musk trong tinh Twitter nâng bỏng bồn. Bà tam Wall Street Journal bàn đại khuyên thà kê xua lục Alan Musk hà ta quạt miền trọp sầm bạch màu bì ná khôn ông ca tinh Twitter đang mù nâng chân quạt chlai tờ vinh thà nó khôn ông nước quạt bàn chlai nó khôn ông xoắn ở sợt thẹt nâng và thà quạt miền trọp sầm bạch cực cồn khôn ông ca tinh Twitter đang mù bê nô thua ai bàn phi hôn bọc cầm hôn Twitter bàn khlẹ cho mùi chọc bàm phơ phía rồi hai mù là hai đại quạt chân tinh phi hôn bọc cầm hôn Twitter đang mù đại sao tại quạt chân Prime Pro cầm hôn Twitter nâng mau chờ lẹ khả nà ai cả chôn vinh đã bây ở miền ca phụng rịch ạ chì vật cam nâng căn tài rì chấm rán bằng thaym tiệt bà rùa quạt dô tha Twitter bà chạm bọn cư ở miền ca rì chấm rán tê đại sao bùm miền ca bong chia subscription khả nông ca chô tờ khả nông Twitter nâng chân bà quạt dô cầm hôn Twitter nâng bầm lãnh tài chia ca cụm cơm bài bài cả chôn vinh quạt kết tha quạt nâng áo nè đại pra Twitter tèm mũ nâng bong thay xe va nà khả nông ca pra chân dương chì nẹ vi nè dô thua mà đá ta dương miên bà bò là vậy khả chà ca bà bò nông miên đô chìa bò rà miên mua chùm nuôn cư dương màn ách mơ khơi bà xâm chìa chanh tam Twitter nâng ai bà nhà hà mua chết cư dương trời chùm nái lùi khôn ông ca bà bà dương chì nẹ vi nè dô khai dương bàn tính màn phi hôn bò cụm hôn Twitter môn bê đài miên ca cụm cơn rồi bò lục e lần mò chân đầm lái này phi hôn nâng ai cán lặng còn tại bà dương phòng toàn miên bàn phi hôn bò cụm hôn Twitter nâng tê ai dương chàm tính nơi khai bê ca clap đô cụm cơn đại lục Alan Musk chân đầm lại phía hôn nâng ai miền đầm lại thay xâm rạp dương trên nhà vì này dốc thầm đà tại bà dương là toàn miền lùi tê khăn ông cá tình bàn phía hôn bọc cụm hôn Twitter miền này thà bùng miền bánh hài tệ tôn nâng dương cùng miền Paul Papol nụ tê chà vì tàu ní miền tài bà nè tê ọc con chả chẳng riêng lía sọc sở bái tặng ọc nè.